Ở trung tâm Bắc Kinh tồn tại một quần thể kiến trúc vĩ đại, không chỉ đại diện cho đỉnh cao quyền lực phong kiến, mà còn là biểu tượng của trí tuệ phong thủy cổ xưa, Tử Cấm Thành. Nhưng điều ít ai biết, nơi đây không chỉ là cung điện hoàng gia, mà còn là tuyệt phẩm phong thủy được kiến tạo với mục đích đạo trời hợp người, vận chuyển khí mạch, định hình long mạch quốc gia. Tại sao hàng triệu nhân công lại dành hơn một thập kỷ để hoàn thành công trình này? Vì sao đường trục trung tâm của Tử Cấm Thành lại cố tình lệch khỏi kinh tuyến chính? Và liệu những bí ẩn trong kiến trúc, từ núi nhân tạo, dòng nước chảy, cho đến cả lá bùa trấn trạch bí ẩn trên mái điện, có thật sự mang trong mình một thông điệp siêu hình sâu xa? Chúng ta sẽ cùng vén màn những tầng tầng lớp lớp của một công trình tưởng chừng như chỉ là nơi ở của bậc quân vương, nhưng thực chất là đại diện hoàn hảo của mối giao hòa giữa con người, đất trời và vũ trụ. Tử Cấm Thành không chỉ là một tòa cung điện, nó là một bản đồ khí mạch, một biểu tượng triết học và một máy cộng hưởng của thiên, địa, nhân. Phong thủy không chỉ là khoa học mà là nghệ thuật của sự tương giao. Trong triết lý Đông phương, vạn vật sinh thành không nằm ngoài quy luật thiên, địa, nhân. Phong thủy, hay đúng hơn là pháp thiên địa chi khí, dưỡng nhân thế chi hình, không đơn thuần chỉ để đoán vận hay chọn hướng nhà. Nó là nghệ thuật cảm nhận khí, điều hòa dòng năng lượng vô hình, từ đó thúc đẩy sự hưng thịnh của cá nhân và quốc gia. Tử Cấm Thành chính là đại diện tối thượng của nguyên lý đó. Nơi đây không được chọn một cách ngẫu nhiên, mà là kết tinh của sự tính toán cực kỳ tinh tế dựa trên thiên văn, địa lý, ngũ hành, âm dương và cả các biểu tượng của vũ trụ học phương Đông. Vị trí Tử Cấm Thành, một sự sắp đặt có dụng ý. Vị trí của Tử Cấm Thành không nằm ở phương Nam như nhiều cung điện thời Tống, mà được định vị tại Bắc Kinh, nơi giao hội giữa ba long mạch lớn của Trung Hoa: Bắc Long, Trung Long, Phụ Long. Đặc biệt, Bắc Long khởi từ núi Côn Lôn, trải dài như một trục sống linh thiêng đâm thẳng về phía Bắc Kinh. Người xưa tin rằng, một khi vị vua ngồi đúng vào huyệt đạo của long mạch, tức đắc khí thiên địa, thì đất nước sẽ hưng thịnh, triều đại sẽ trường tồn. Và lòng huyệt của Bắc Kinh không nằm ngoài Tử Cấm Thành. Đường trục trung tâm, linh hồn của toàn bộ cục diện. Tử Cấm Thành được thiết kế dọc theo một trục Nam, Bắc rõ ràng. Nhưng điều kỳ lạ là trục trung tâm này không hoàn toàn thẳng theo kinh tuyến địa lý. Nó lệch đi khoảng 2 đến 3 độ, một con số tưởng chừng nhỏ bé. Nhưng trong phong thủy cổ điển, đây là sự lệch có chủ ý, một kỹ thuật được gọi là phân kim. Theo phong thủy huyền không, mỗi độ lệch mang một trường khí khác nhau. Việc chọn phân kim chuẩn xác giúp tránh các xung đột từ trường của Bắc Cực, nơi được xem là cực âm và không thích hợp cho các kiến trúc biểu tượng dương, như cung điện Hoàng đế. Đường trục của Tử Cấm Thành nằm trên tuyến Bính Tý, Bính Ngọ, tương ứng với mạch vượng khí nhất trong 120 phân kim, giúp tăng cường vận khí và sự ổn định cho quốc gia. Dọc theo đường trục này, các cung điện được sắp đặt từ lớn đến nhỏ, từ nghi lễ đến đời sống riêng tư. Từ Ngọ Môn, cổng chính phía Nam, dẫn vào Thái Hòa Môn, nơi tổ chức đại lễ, tiến vào Thái Hòa Điện, trung tâm quyền lực tối cao, rồi đến Trung Hòa Điện và Bảo Hòa Điện, nơi chuẩn bị nghi lễ và tiếp kiến. Sau cùng là các tẩm cung phía Bắc, không gian nội trị và gia thất. Tất cả đều được bố trí theo quy luật âm dương. Phía Nam, dương; phía Bắc, âm; bên Đông, văn; bên Tây, võ. Đây là sự sắp đặt không chỉ hợp lý về chức năng, mà còn cân bằng về năng lượng. Không dừng lại ở đó, đường trục trung tâm còn đóng vai trò như một kênh dẫn khí, thu nhận nguyên khí từ trời đất, rồi lan tỏa đều khắp khuôn viên hoàng cung. Một hình thức dẫn đạo khí mà chỉ những kiến trúc sư phong thủy thượng thừa mới dám thực hiện. Núi Vạn Tuế và sông Kim Thủy, âm dương hội tụ, long hồ tương trợ. Nếu đường trục trung tâm là xương sống dẫn khí cho Tử Cấm Thành, thì hai yếu tố không thể thiếu để bảo vệ và củng cố trường khí ấy chính là sơn và thủy, biểu tượng của rồng và hổ trong thế phong thủy kinh điển. Tại Tử Cấm Thành, hai yếu tố này được hiện thực hóa thông qua núi Vạn Tuế ở phía Bắc và sông Kim Thủy chảy vòng phía Nam. Núi Vạn Tuế không phải là núi tự nhiên, mà là một kiệt tác nhân tạo, được đắp từ đất đảo lên khi xây hào nước và nền móng Tử Cấm Thành. Đặt phía sau hoàng cung, núi này đóng vai trò là hậu sơn, bình phong tựa lưng, che chắn luồng gió xấu từ phương Bắc, đồng thời giữ khí tụ lại tại trung cung.
Trong phong thủy, gió mạnh có thể làm tán khí. Vì vậy, hậu sơn đóng vai trò trọng yếu trong việc bế phong tụ khí, ngăn gió dữ, giữ nguyên khí ở lại cung thành, núi Vạn Tuế, đúng như tên gọi. Còn ngụ ý về sự trường tồn vĩnh cửu, một lời chúc ngầm cho vương triều mãi vững bền. Cùng lúc đó, sông Kim Thủy, dòng nước uốn lượn như dải lụa bạc, chảy từ hướng Tây Bắc vòng qua phía Nam rồi dẫn về hướng Đông Nam. Trong ngũ hành, thủy là yếu tố làm dịu hỏa, mà hoàng quyền vốn tượng trưng cho hỏa khí. Vì vậy, nước giữ vai trò điều tiết, hóa giải và trung hòa trường năng lượng, tránh việc quá thịnh mà dẫn đến phản tác dụng. Ngoài ra, nước trong phong thủy còn tượng trưng cho tài lộc. Dòng kim thủy uốn lượn quanh Tử Cấm Thành tạo thành thế thủy bao minh đường. Thế nước ôm lấy tiên đình biểu tượng của tài lộc vây quanh quyền lực, giúp triều đại phát đạt. Đồng thời, sông còn đóng vai trò tự nhiên trong phòng thủ, chống lụt và điều hòa khí hậu. Long trụ ở sơn, hổ cư tại thủy, sự hiện diện của núi Vạn Tuế và sông Kim Thủy chính là hình tượng hóa hoàn hảo của thế rồng hổ, tạo thành tả thanh long, hữu bạch hổ, định trấn uy quyền của thiên tử và giữ cho long mạch luôn được tròn đầy, thịnh vượng. Âm dương ngũ hành, sự cân bằng cho nguồn sinh khí vũ trụ. Nếu các chương trước phân tích yếu tố vị trí, hướng trục, sơn thủy, thì đến đây ta đi sâu vào nền tảng triết học phong thủy. Âm dương và ngũ hành, trục xoay cốt lõi chi phối mọi sự sống, từ khí hậu, mùa màng đến kiến trúc và nhân mệnh. Tử Cấm Thành là một mô hình vận dụng ngũ hành vào không gian sống một cách chuẩn mực. Toàn thể quần thể cung điện là sự tổng hòa của 5 yếu tố: kim, mộc, thủy, hỏa, thổ không tách rời, mà bổ sung, đối ứng và điều tiết lẫn nhau. Phía bắc Tử Cấm Thành là Huyền Vũ Môn, được thiết kế với mái ngói màu đen, tượng trưng cho hành thủy, mà thủy, theo ngũ hành, tượng trưng cho trí tuệ, sự uyển chuyển và cũng là yếu tố hóa giải, trấn giữ hậu phương. Phía nam là Ngọ Môn, nơi tiếp nhận dương khí, được xây dựng với màu đỏ chủ đạo, màu của hành hỏa, tượng trưng cho quyền lực, thịnh vượng và sự sống động của chính khí thiên tử. Phía đông là khu Văn Hoa Điện, nơi học thuật và lễ nghi được coi trọng, mang màu xanh và bố trí cây cối xanh tốt, thuộc hành mộc. Mộc sinh hỏa, văn hóa khai sinh ra quyền lực, một tầng nghĩa sâu sắc. Phía tây là khu Võ Học và Huyền Vũ Môn, mang sắc trắng, thuộc hành kim, đại diện cho trật tự, sức mạnh, binh quyền và cả nghiêm luật triều đình. Ở trung tâm là tổ hợp Thái Hòa, Trung Hòa, Bảo Hòa Điện, nằm ngay giữa trục Tử Cấm Thành, tượng trưng cho hành thổ, hành kết nối 4 hành còn lại, mang ý nghĩa ổn định, trung chính và là nền tảng của sự cai trị. Ngũ hành ở đây không chỉ tồn tại trong màu sắc, chất liệu hay chức năng của từng khu vực, mà còn được điều phối nhịp nhàng trong cách dẫn khí, bố trí lối đi, khoảng trống, tất cả đều phục vụ cho một mục tiêu duy nhất, tạo ra một trường năng lượng sống động nhưng ổn định, phát triển nhưng điều hòa. Âm dương, hai cực của vũ trụ, cũng hiện rõ trong toàn bộ quy hoạch. Phía nam đại diện dương, nơi nghi lễ, đón sứ thần, tổ chức đại lễ. Phía bắc thuộc âm, khu vực nghỉ ngơi, sinh hoạt, nội cung hoàng tộc. Sự đối ứng này giúp giữ thế cân bằng như trời đất tuần hoàn, ngày đêm giao thoa. Sự phối hợp giữa âm dương và ngũ hành trong kiến trúc Tử Cấm Thành không phải là mô phỏng, mà là biểu thị một vũ trụ quan, rằng chính giữa nhân gian vẫn có thể tồn tại một tiểu thiên địa, nơi con người hòa điệu với tự nhiên và vận hành theo đạo lý tối cao của trời đất. Cấu trúc cửa ngõ và mật mã bố trí, thế phong thủy ẩn trong từng lối đi. Nếu Tử Cấm Thành là một cơ thể sống khổng lồ, thì các cửa ngõ chính là nơi tiếp nhận và kiểm soát khí, như những huyệt đạo tinh vi dẫn truyền năng lượng vào trong. Mỗi cổng thành, mỗi lối đi đều mang dụng ý phong thủy nhất định, không hề đơn thuần là lối ra vào vật lý. Tử Cấm Thành có 4 cổng chính: Ngọ Môn ở phía nam, Thần Vũ Môn ở phía bắc, Đông Hoa Môn và Tây Hoa Môn ở hai bên hông. Trong đó, Ngọ Môn, hướng chính nam, là lối duy nhất dành cho thiên tử đi lại, mang ý nghĩa tiếp nhận dương khí từ trời đất. Các lối khác, kể cả dành cho quan lại, sứ thần hay cung nữ, đều phải đi vòng, tránh phạm trung trục, nơi chỉ dành cho đế khí. Chính giữa Ngọ Môn là một vòm cổng lớn, dành cho hoàng đế. Hai bên là 2 cổng nhỏ hơn, dành cho văn võ bá quan.
Đây không chỉ là nghi lễ mà là phân tầng khí trường, chính khí đi giữa, phụ khí hai bên. Kỹ thuật bố trí này gọi là thiên đạo trung chính, tạo ra luồng dẫn khí tập trung vào một trục, hạn chế sự tạp loạn năng lượng. Đặc biệt, khi nhìn từ trên cao, các cổng và hành lang dẫn từ cổng vào đều tạo thành những hình thể biểu tượng, hình chữ môn, hình bát quái hay thậm chí là các hình sao tinh đầu tương ứng với thiên tượng. Ngoài ra, các hành lang bên trong cũng được chia nhánh một cách có dụng ý. Đường thẳng dành cho chính khí, đường vòng dành cho khí âm, khí phụ. Người bình thường phải đi đường vòng, còn thiên tử đi đường thẳng. Đây là cách kiểm soát khí vận theo tầng bậc, giữ cho trung tâm hoàng cung luôn là nơi khí thanh, khí chính, khí dương tích tụ. Các hành lang nối các cung điện thường không liền mạch, mà xen kẽ với sân, gọi là khoảng thở khí. Đây là kỹ thuật để giải áp khí, giúp năng lượng lưu thông chậm lại, tránh trường khí bị dồn nén quá mức gây rối loạn. Càng đi sâu vào trung tâm, các khoảng sân càng nhỏ lại, biểu thị cho sự đi vào tầng khí tinh thuần nhất. Không chỉ vậy, các cửa còn được gắn liền với các biểu tượng ngũ hành và phương vị. Ví dụ, cửa phía đông mang biểu tượng hành mộc, xanh, sinh khí. Cửa phía tây thuộc hành kim, trắng, quyền lực nhưng cần tiết chế. Mỗi cửa không chỉ dẫn người mà còn dẫn khí đúng loại phù hợp với từng khu vực. Bên trên các cổng lớn như ngọ môn còn bố trí các tượng thú, chuông gió, tháp nhỏ để thu vào phản xạ khí. Đây gọi là phong linh chấn khí, kỹ thuật mượn vật dụng tạo ra sóng dao động điều tiết khí trường. Ngay cả âm thanh khi gió thổi qua chuông cũng được tính toán để tạo dao động phù hợp với từ trường khu vực. Kết hợp giữa biểu tượng học, đường đi, vật liệu và màu sắc, hệ thống cửa và hành lang Tử Cấm Thành chính là một bản đồ khí đạo sống động, nơi mà từng bước chân của người xưa không chỉ là di chuyển vật lý, mà là hành trình giữa các tầng khí, như đang bước đi trong một thế giới được mã hóa bằng năng lượng. Bí ẩn Long Huyệt, tâm điểm sinh khí giữa cung thành. Trái tim của một đại cục phong thủy không nằm ở những chi tiết bề mặt, mà ở nơi hội tụ khí mạch, nơi dòng năng lượng vũ trụ dừng lại, xoáy vào và trú ngụ. Đó chính là huyệt. Tại Tử Cấm Thành, câu hỏi lớn nhất không phải là tường cao bao nhiêu, ngói vàng bao phủ thế nào, mà là Long Huyệt thật sự nằm ở đâu. Không ít người từng đoán rằng Long Huyệt phải nằm ngay dưới Thái Hòa Điện, trung tâm quyền lực và nghi lễ lớn nhất của triều đình. Tuy nhiên, đó chỉ là bề nổi. Thái Hòa Điện là nơi thể hiện dương khí rực rỡ, nhưng huyệt, nơi tích khí, lại cần sự tĩnh, sự ẩn và sự trung hòa tuyệt đối giữa âm và dương. Câu trả lời bất ngờ lại nằm ở giữa ba tòa điện Thái Hòa, Trung Hòa, Bảo Hòa, và kéo dài ngầm đến điện Giao Thái, một cung điện nhỏ, ít được chú ý, nhưng lại là điểm nút giao nhau của các mạch khí lớn nhỏ trong toàn bộ hoàng cung. Đây là vị trí âm dương giao cảm, nơi càn, khôn hội tụ, gọi là cực trung chi huyệt. Theo sách cổ, vị trí này tương ứng với giao điểm của hai dòng khí, một từ phía nam đi vào, đại diện cho dương khí, và một từ phía bắc đổ về, mang theo âm khí từ Hậu Sơn vạn tuế. Hai dòng khí ấy gặp nhau và hòa trộn tại trung cung, tạo thành vòng xoáy năng lượng mạnh mẽ nhưng ổn định, như tâm điểm của đồ hình thái cực. Không chỉ thế, dưới lòng đất tại vị trí này, các kiến trúc sư thời Minh, mà tương truyền là do đại sư phong thủy Khoái Tường chủ trì, đã cho xây dựng các lớp nền móng đặc biệt bằng đá ngọc trắng, trộn với đất thiêng lấy từ năm phương. Đó không chỉ là lớp vật lý, mà là một bình phong khí âm, có tác dụng gom khí, giữ khí, và đồng thời làm điểm hồi quy cho toàn bộ năng lượng trong thành. Ngay phía trên Long Huyệt, người ta còn phát hiện ra bùa trấn trạch được chôn giấu giữa mái điện và khung gỗ. Một loại bùa đặc biệt có khắc kinh văn của cả Phật, Đạo, Nho, như ba trụ cột tư tưởng đồng quy tại một điểm. Đây là dạng trấn yểm không nhằm xua đuổi, mà để củng cố và gia trì cho huyệt đạo, một lớp bảo vệ vô hình nhưng cực kỳ hữu hiệu. Một yếu tố rất đặc biệt là Long Huyệt của Tử Cấm Thành không nằm lộ thiên, mà ẩn tàng trong các tầng khí và biểu tượng. Không ai bước chân vào hoàng cung mà có thể cảm nhận được ngay. Nhưng những ai sống và trị vì nơi đó sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp từ trường huyệt đạo nếu tâm bất chính, dễ gặp loạn, nếu thuận thiên lý tự nhiên phát phúc. Người xưa từng nói, người chọn đất, đất dưỡng người. Tử Cấm Thành chọn huyệt đạo ở nơi thiên, địa, nhân, đồng giao cảm, không chỉ để dựng nên một cung điện vĩ đại, mà để lập nên một trật tự khí vận bao trùm cả thiên hạ.
Chính vì thế, dù triều đại có thay đổi, quyền lực có luân chuyển, nhưng khí trạch nơi đây vẫn khiến hậu thế phải kính phục, ngưỡng vọng và không ngừng tìm hiểu. Từ Tử Vi Viên đến Cấm Thành, mô hình vũ trụ hóa thế giới con người. Tử Cấm Thành không chỉ là nơi ngự trị của hoàng đế, mà còn là mô hình thu nhỏ của vũ trụ theo thế giới quan Đông phương. Nguồn cảm hứng triết học chủ đạo cho toàn bộ bố cục Tử Cấm Thành chính là Tử Vi Viên, một chòm sao nằm ở trung tâm thiên cầu, được xem là thiên cung của Ngọc Hoàng, vua của trời. Trong hệ thống thiên văn học cổ đại Trung Hoa, bầu trời được chia làm 3 viên: Tử Vi Viên, Thái Vi Viên và Thiên Thị Viên. Tử Vi Viên nằm giữa, bao quanh là các ngôi sao tượng trưng cho hoàng gia, triều thần, vệ binh và quan lại. Chính vì thế, người xưa đã lấy mô hình của chòm sao này làm hình mẫu để quy hoạch hoàng cung, thể hiện tinh thần thiên tử, người con của trời, phải sống đúng tại trung tâm của trật tự vũ trụ. Tử Cấm Thành chính là bản sao lý tưởng của Tử Vi Viên, từ vị trí trung tâm, số lượng cung điện, cấu trúc bao quanh cho đến cả tên gọi. Tử là màu tím, tượng trưng cho tử vi tinh. Cấm mang nghĩa cấm vào, chỉ có thiên tử mới được ở đó. Tên gọi Tử Cấm Thành do đó không chỉ là biểu tượng quyền lực, mà còn là tuyên ngôn của thiên mệnh. Nếu xét theo đồ hình, trục trung tâm Tử Cấm Thành ứng với trục xuyên qua tử vi tinh. Các tòa điện chính, Thái Hòa, Trung Hòa, Bảo Hòa, ứng với 3 ngôi sao chủ tinh. Các cung bao quanh như Đông Tây Lục cung ứng với dãy sao hộ giá, tạo thành thiên thành bảo vệ trung tâm. Các vọng lâu, cửa ngõ, hành lang chính là hình ảnh của dải ngân hà và chòm sao phụ thuộc. Đặc biệt, số lượng gian phòng trong Tử Cấm Thành được ghi là 9.999 gian. Chỉ thiếu đúng 1 gian so với con số 10.000, biểu tượng của viên mãn tối thượng trong tư tưởng Trung Hoa. Vì sao lại thiếu 1? Vì số 10.000 thuộc về trời, chỉ có trời mới hoàn hảo. Thiên tử, dù quyền lực đến đâu, cũng chỉ là người. Sự thiếu hụt tượng trưng cho sự khiêm cung, và cũng là ranh giới giữa con người và thần thánh. Tổng thể bố cục Tử Cấm Thành vừa phản ánh một trật tự chính trị, quân thần dân, vừa là biểu tượng vũ trụ học, thiên địa tinh thần, lại vừa là mô hình lý tưởng để con người sống hài hòa trong thế giới quan tuần hoàn. Sự đối xứng, cân bằng, nhịp điệu của các khoảng sân, mái ngói và tuyến hành lang không khác gì chu kỳ xoay của tinh tú trên trời đêm. Điều đáng nói là người xưa không chỉ sao chép thiên tượng xuống mặt đất, họ mô phỏng để vận dụng. Với họ, xây dựng cung thành theo Tử Vi Viên là cách để vũ trụ nhìn thấy sự chính danh của vương triều. Mỗi chuyển động trong cung điện, từ nghi lễ, trang phục, âm nhạc đều có mục đích khớp với tần số của trời. Đó không chỉ là chính trị, mà là phong thủy cấp độ vũ trụ. Tử Cấm Thành không phải là một nơi để ở, nó là một biểu hiện sống động của vũ trụ hóa, nơi con người được đặt vào trung tâm của vòng quay trời đất, để hành xử đúng mực, sống thuận lý và cảm nhận khí vận thiên đạo, như một phần không thể tách rời khỏi chính mình. Phân kim lệch, sai số cố ý hay mật mã khí mạch. Trong thời đại hiện nay, khi công nghệ vệ tinh có thể đo lường từng độ lệch địa lý với độ chính xác tuyệt đối, người ta phát hiện ra rằng trục trung tâm của Tử Cấm Thành, từ Ngọ Môn đến Thần Vũ Môn, không thẳng hoàn toàn theo kinh tuyến chính Bắc, Nam. Nó lệch đi khoảng 2 độ, 3 độ, một sai số khiến không ít học giả phương Tây ngạc nhiên. Nhưng với những ai am tường phong thủy, đây không phải là lỗi, mà là mật mã. Một mật mã được thiết lập bởi các đại sư phong thủy cổ đại, gọi là phân kim lệch, kỹ thuật tinh vi nhằm định hướng khí mạch theo hướng cát lành nhất, chứ không đơn thuần là phương vị vật lý. Trong học thuyết phong thủy huyền không, vòng tròn 360 độ được chia thành 24 sơn. Mỗi sơn lại chia thành 5 phân kim, tổng cộng có 120 phân kim. Mỗi phân kim rộng 3 độ, đại diện cho một giải khí riêng biệt, mang tính chất vượng, suy hay sát khác nhau. Bởi vậy, chọn đúng phân kim là chọn đúng tần số khí mạch phù hợp với công năng và mệnh vận công trình. Trục Tử Cấm Thành được đặt trên phân kim Bính Tý, Bính Ngọ, thuộc tuyến khí vượng tướng, rất mạnh về sự ổn định và bảo vệ quyền lực. Hướng này không hoàn toàn thẳng Bắc, Nam, mà lệch nhẹ về phía Tây, đúng vào điểm giao thoa giữa trường khí tự nhiên và trường khí nhân định. Lệch nhưng không lạc. Chính sự lệch này khiến Tử Cấm Thành tránh được ảnh hưởng tiêu cực từ trường địa cực Bắc, nơi được coi là cực âm, vốn không phù hợp với khí dương thịnh vượng của hoàng quyền. Ngoài ra, phân kim Bính Tý còn tương ứng với các quẻ kinh dịch mang ý nghĩa tấn phát,
phát triển đi lên biểu thị một triều đại khởi sắc. Đáng chú ý, đây không phải là trường hợp duy nhất. Nhiều kiến trúc lớn như Lăng Tần Thủy Hoàng, Định Lăng của Minh Thần Tông hay thậm chí là các đàn tế trời ở Nam Kinh đều ứng dụng phân kim lệch trong bố cục. Người xưa không theo phương vị tuyệt đối mà theo khí đạo. Con đường vận hành của khí đôi khi vượt qua hình học thông thường để tuân theo logic siêu hình. Nói cách khác, người thiết kế Tử Cấm Thành đã chủ động từ chối sự hoàn hảo toán học để chạm đến sự hoàn hảo khí học. Họ hiểu rằng một chút lệch về hình là để khớp với trục khí vận động của trời đất. Đó là cái lệch chuẩn có chủ đích, giống như chiếc la bàn xoay lệch để chỉ hướng chính xác hơn khi bị ảnh hưởng bởi từ trường. Phân kim lệch trong Tử Cấm Thành vì thế không chỉ là một kỳ tích kỹ thuật, mà còn là một minh chứng cho sự tinh tế vượt thời đại của phong thủy học phương Đông. Nó cho thấy rằng sự chính xác trong cổ đại không nằm ở số đo tuyệt đối, mà ở sự hòa điệu giữa hình thể và năng lượng vô hình. Những lá bùa trấn trạch trên mái điện, đạo, Phật, Nho, giao hội thần linh. Nếu như phong thủy là nghệ thuật dẫn khí và bố cục là kỹ thuật định hình năng lượng, thì trấn trạch là lớp phòng thủ vô hình bảo vệ khí mạch ấy khỏi ngoại lực phá hoại, cả vật lý lẫn tâm linh. Tử Cấm Thành với cục thế hoàn mỹ và trục khí thượng đỉnh, không thiếu lớp trấn yểm đặc biệt, và đáng kể nhất chính là những lá bùa bí ẩn giấu trong mái của các đại điện quan trọng. Một phát hiện chấn động được công bố vào năm 2005, khi các nhà khảo cổ tiến hành trùng tu Thái Hòa Điện, trung tâm nghi lễ lớn nhất của toàn Tử Cấm Thành. Trên mái chính điện, ngay phía trên ngai vàng, họ phát hiện một khung gỗ rỗng bên trong chứa một vật thể được niêm phong kín. Một tấm bùa cổ, đi kèm là lư hương nhỏ, nến thờ và các bài chú bí truyền. Lá bùa này không chỉ đơn thuần là một đạo phù, nó là tổng hợp của 3 dòng tín ngưỡng lớn: Đạo giáo, Phật giáo và Nho học. Mặt trước khắc kinh chú bằng chữ Phạn, biểu trưng Phật pháp gia trì, thanh tịnh. Mặt sau vẽ bát quái đồ, phối hợp với các thần chú trừ tà của đạo giáo, kết hợp thêm phần chú văn cổ điển thể hiện giáo lý trung chính, nhân trị của Nho học. Đây là biểu hiện sống động của học thuyết Tam giáo đồng nguyên, một triết lý chỉ có ở văn hóa Đông Á, trong đó 3 luồng tư tưởng lớn không triệt tiêu nhau mà cùng nâng đỡ trật tự xã hội. Việc hoàng đế nhà Thanh cho đặt lá bùa có kết cấu đa tín ngưỡng này cho thấy nỗ lực dung hòa linh khí, chỉ tâm, an dân từ chính tầng cao nhất của cung điện. Không dừng lại ở yếu tố tâm linh, việc đặt bùa trên mái nhà, chứ không phải dưới đất, mang dụng ý phong thủy sâu sắc. Trong phong thủy học cổ, mái là nơi khí tụ, là nơi đầu tiên đón nhận thiên khí và ánh sáng. Việc đặt bùa tại đây giống như thiết lập một cổng năng lượng, để thanh lọc khí xấu từ bên ngoài và giữ cho khí nội thất không bị tiêu tán. Vị trí đặt bùa cũng vô cùng chuẩn xác, không ở giữa đỉnh mái mà hơi lệch về phía tây bắc. Phương vị của càn, biểu tượng của thiên trong bát quái. Càn đại diện cho quyền lực, thiên mệnh và khí dương cực thịnh. Trấn tại điểm này, lá bùa vừa bảo hộ ngai vàng, vừa khẳng định hoàng đế là kẻ thay trời hành đạo. Người thi công những lá bùa này không phải pháp sư thông thường, mà là những đạo nhân hoặc tăng sĩ đắc đạo, được tuyển chọn từ các môn phái nổi tiếng như Toàn Chân giáo, Thiên Sư đạo hoặc Thiếu Lâm, Ngũ Đài. Họ hành chỉ nghi lễ mật giáo trong nhiều ngày đêm, chọn đúng ngày hoàng đạo, giờ cát khí mới có thể làm lễ đặt bùa. Theo tài liệu lưu trữ của Nội vụ phủ, sau khi lá bùa được đặt, mọi công trình trong khu vực đó phải tạm ngừng trong 3 ngày, gọi là phong khí, để tránh nhiễu loạn trường khí đang định hình. Lễ này không được ghi trong sổ sách chính sử, mà truyền theo mật lệnh, vì được xem là nghi lễ tâm linh tối cao, chỉ thuộc về hoàng đế. Lá bùa trấn trạch ấy, vì thế, không chỉ là một miếng gỗ khắc chú, nó là một tuyên ngôn siêu hình, rằng bên trên ngai vàng hữu hình còn có một tầng linh lực vô hình, canh giữ quốc mệnh, duy trì đạo trời và giữ cho thiên mệnh hoàng tộc không bị đứt đoạn giữa dòng lịch sử biến động. Mật ngữ âm thanh, màu sắc và tần số khí khi phong thủy đi vượt hình thể. Phong thủy không chỉ nằm trong bố cục, phương vị hay vật thể hữu hình, mà còn hiện diện trong những thứ vô hình như âm thanh, màu sắc và dao động năng lượng. Ở tầng sâu nhất, Tử Cấm Thành vận hành như một bản giao hưởng của tần số khí, nơi mọi yếu tố đều được mã hóa bằng nhịp điệu, âm sắc và hào quang tượng trưng. Trước hết là âm thanh. Các loại nhạc lễ được diễn ra trong Tử Cấm Thành không đơn giản là biểu diễn, mà là một nghi thức âm thanh có mục đích phong thủy. Mỗi loại trống, chuông,
khánh đều được chọn tần số phù hợp với vị trí hành lễ. Âm trầm cho đất, âm cao cho trời. Đặc biệt, tiếng chuông từ các vọng lâu được chế tạo để cộng hưởng với các điểm giao khí, giúp khuếch đại trường khí dương và xua tan khí trọc. Âm thanh không chỉ nghe bằng tai mà còn nghe bằng trường khí. Người xưa cho rằng khí cũng có thể được điều khiển bằng nhịp. Vì thế trong các đại lễ, số nhịp trống, cách đánh khánh và quãng nghỉ đều theo chu kỳ 6, 8 hoặc 12, tương ứng với thiên can, địa chi, bát quái. Đó là một hình thức mã hóa năng lượng qua âm nhạc. Kế đến là màu sắc. Màu vàng tượng trưng cho hành thổ. Phủ kín mái ngói là màu độc quyền của thiên tử, thổ sinh kim, giúp giữ vững nền khí của hoàng quyền. Tường thành màu đỏ. Hành hỏa là vầng hào quang bảo vệ, hỏa sinh thổ, hoàn thiện vòng vận khí. Cửa chính màu đen, hành thủy, chế ngự tà khí, giữ âm khí không xâm nhập vào dương cung chính điện. Ngay cả y phục hoàng đế, long bào cũng là một công cụ điều phối khí. Màu vàng thêu rồng 5 móng biểu trưng cho ngũ hành quy về nhất thống. Số lượng tua, hình ảnh thêu, chất liệu lụa, tất cả đều cộng hưởng với trường khí khu vực ngai vàng. Người mặc không chỉ mặc để thể hiện địa vị, mà là mặc để hòa nhịp với vũ trụ năng lượng. Cuối cùng là tần số khí, thứ khó đo lường nhất, nhưng lại chi phối mọi dòng vận hành của cung điện. Mỗi khoảng sân, mái vòm và thậm chí là khoảng cách giữa các cột trụ đều được sắp xếp theo tỷ lệ vàng hoặc nhịp lập thiên địa nhân. Sự lặp lại ấy không gây nhàm chán, mà tạo ra một trạng thái ổn định về khí, gọi là trường cân bằng động. Tử Cấm Thành vì thế không chỉ là một thành phố trong thành phố, mà là một thiết bị khuếch đại tần số. Nó hấp thu khí vũ trụ từ các phương, điều phối qua màu sắc, âm thanh, hình khối, rồi trả lại cho không gian nội tại một trạng thái khí ổn định, thịnh vượng và trường tồn. Tử Cấm Thành và di sản vô hình đều còn lại sau quyền lực. Khi triều đại nhà Thanh kết thúc vào năm 1912, Tử Cấm Thành không còn là nơi cư ngụ của thiên tử. Nhưng kỳ lạ thay, khí vận nơi đây vẫn tiếp tục khiến hậu thế kính ngưỡng. Dù không còn ngai vàng, không còn yến tiệc, Tử Cấm Thành vẫn tồn tại như một trung tâm năng lượng thầm lặng, bao phủ bởi ký ức, biểu tượng và rung động vũ trụ. Thời đại hiện nay, con người có thể dùng máy móc đo từ trường, áp suất khí quyển, sóng địa chấn, nhưng chưa có công cụ nào đo được khí. Chỉ có một cách duy nhất, cảm nhận. Và bất kỳ ai đã từng bước qua cầu Ngọ Môn, đứng trước điện Thái Hòa, hít thở khí trời giữa những bức tường son, đều sẽ thấy một điều gì đó khác thường, một thứ năng lượng sâu lắng. Ngói, đặt chuông gió và dán lá bùa, tất cả đều hướng đến một mục tiêu tối hậu. Hài hòa thiên, địa, nhân. Một quốc gia có thể sụp đổ, một triều đại có thể thay ngôi, nhưng nếu phong thủy được kiến lập đúng đạo thì khí vẫn còn, và khí là di sản lớn nhất. Vậy nên, khi nhìn về Tử Cấm Thành, ta không chỉ đang chiêm ngưỡng một kiến trúc cổ, mà đang nhìn thấy bản thể của một nền văn minh phương Đông, nơi linh khí ngự trị, nơi tâm linh giao thoa, và nơi con người từng sống trọn vẹn với đạo trời trong từng nhịp thở, bước đi và ánh nhìn. Cảm ơn quý vị đã cùng Như Ý Đường đi chọn một hành trình huyền nhiệm, từ từng viên đá lót đường đến luồng khí vô hình giữa mái ngói vàng son. Tử Cấm Thành có thể chỉ là một địa danh trong lịch sử, nhưng với những ai hiểu được phong thủy, đó là một bản giao hưởng giữa đất trời và con người. Và nếu còn điều gì khiến quý vị trăn trở, hãy để lại bình luận bên dưới. Vì có thể, chính câu hỏi của quý vị sẽ mở ra chương tiếp theo cho hành trình tìm về Minh Triết phương Đông. Xin kính chúc quý vị luôn thuận khí, vượng vận và sống trọn đạo với đất trời. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.